5 bí kíp giữ dáng cho cô dâu sắp cưới. Sau khi lên kế hoạch đám cưới xong, các công đoạn đã chuẩn bị ổn thỏa. Có một việc mà các cô dâu cần chú ý là giữ dáng để có thể mặc được chiếc váy cưới mà mình thích. Mình đã thử vừa vặn, giữ dáng còn giúp hình ảnh của cô dâu trong ngày cưới tươi tắn, xinh xắn hơn. Dưới đây, Yêu Media xin chia sẻ tới các tân nương 5 bí kíp giữ dáng vô cùng đơn giản cho ngày vui của bạn. Ăn ít nhưng đều đặn, duy trì đều các bữa ăn, giảm lượng đường từ gạo, ngũ cốc bằng cách giảm 20-30% lượng thực phẩm đó so với bình thường, tăng lượng rau, củ quả để duy trì đủ năng lượng mà không bị tăng cân, tránh xa đồ ăn chế biến sẵn, vận động nhiều, ăn uống vẫn đảm bảo nhưng bạn hãy vận động nhiều để không bị tích trữ mỡ thừa trong cơ thể, uống nhiều nước, bạn nên uống khoảng 2 lít nước mỗi ngày, nói không với đồ uống có cồn, uống bia rượu và các chất kích thích nhiều không chỉ làm cân nặng tăng lên mà còn hành hạ làn da trước ngày cưới của bạn. Hạn chế uống bia rượu, thay vào đó là uống nhiều nước, giảm stress. Gần ngày cưới có nhiều việc phải chuẩn bị, khiến bạn dễ căng thẳng. Hãy nói chuyện và nhờ bạn bè, người thân giúp bạn để tránh quá tải làm ảnh hưởng tới tâm trạng, khiến bạn ăn uống không kiểm soát. Ngoài ra, nên tham khảo kinh nghiệm cưới hỏi trước của người đã kết hôn để có thêm những gợi ý cho đám cưới của mình. Hy vọng với 5 bí kíp trên có thể giúp các cô dâu có được vóc dáng đẹp, xuất hiện trong đám cưới xinh đẹp và lung linh nhất.